Vâng, xin chào anh em. Vừa làm đêm về nhưng mà mình thấy có comment của mấy bạn bảo là mình review rõ cái chi tiết cấu hình máy của mình bui ở video trước ấy. Thì mình có bui một cây máy tính ở Nhật Bản. Và hiện tại mình đang sinh sống ở Kyoto, Nhật Bản nhé. Thì là mình bui toàn bộ các sản phẩm ở trên Amazon. Và hôm nay thì mình sẽ review và để các bạn có thể mình sẽ để link luôn ở dưới phần mô tả. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem qua cái máy. Thì một thời gian dài rồi mình mua về nhưng mà đa phần là toàn chơi game với lại xem video linh tinh thôi, cũng không có thời gian làm video nhiều được bởi vì là đi làm mệt lắm. Bây giờ anh em xem nhé. Và đây là góc của mình. Đây các bạn thấy cái góc của mình đây. Nếu mà tắt điện đi thì nó sẽ này. Đấy. Nếu mà thay bằng một dàn led nữa thì là quá đẹp luôn. Mà mình sẽ không thay nữa. Bởi vì là cũng không cần gì nhiều đến nó. Đây. Đây nhìn rõ. Tuyệt vời rồi. Đấy. Đây là bên trong phần trong thân máy này. Đây là mình dùng một con RAM nhá. Tôi nhìn rõ AMD này. Đấy, CPU AMD này. Card GeForce MSI này. Đấy, GeForce MSI này. Đấy. Còn đây là loa phụ kiện thì mình mua ở cửa hàng đồ cũ hết, cũng không mua mới. Đấy. Còn đâu là những đồ linh tinh thôi, mình cũng trang trí cho chơi thôi, mua các thứ. Đây là góc của mình. Đấy, đây là toàn bộ góc của mình. Bây giờ thì mình sẽ nói về từng bộ phận mà mình mua nhé. Mình sẽ đọc tên này. Mình mua thứ nhất là màn hình Asus Monitor, màn hình 27 inch Full 4K, là mình mua với giá 1.800 sen 980 yên. Đây là cái đây các bạn thấy cái ấy này, cái vỏ thùng thì sẽ là cái gì mình đọc tên khó quá. Nói chung là cái vỏ thùng mình để link ở bên dưới. Ok, đọc khó lắm. Bàn phím chuột thì là của Havis HV KB558cm LED với giá là 3 sen 3. Main AROG AMD B40 Pro 4, B450 Pro 4. Nguồn thì là nguồn standard 80 plus 500W. 500W là đủ dùng bộ này rồi. CPU thì là của AMD, bởi vì là mình còn làm cả video nữa ấy. Thì mẹ chơi game con này cũng được. CPU AMD Ryzen 5 2600X, dùng con đấy quá ngon rồi. Một ổ Samsung SSD 500GB một man, với một ổ HDD 1T là 7 sen nữa. Còn về bên con card màn hình thì mình mua lại của thằng em. Nếu mà các bạn mua thì các bạn có thể mua con 1060 G cũng được. Dùng con đấy là ổn với bộ này, thì là nguồn vừa đủ. Còn phụ kiện mua thêm ấy, lúc lắp máy thì các bạn hay bị thiếu một cái dây mà từ cái main này ấy, mà chạy xuống nguồn ấy, thì nó ở thiếu một chân 6, thì mình phải mua thêm một cái cổng đấu chân 6 nhá. Thì mình để link ở bên dưới cho các bạn xem luôn. Thì là nó dài đến 4-5cm nữa, là của nó là 1 sen nữa. Còn ai muốn đi dây cho đẹp ấy thì là mua bộ dây tầm 3-4 sen nữa là đẹp.
Nói chung là nó cũng xem tầm 13 14 man gì đấy. Còn mình mua nhiều thứ khác linh tinh như là lót chuột, camera hay là mấy cái tai nghe nữa thì là nó cũng mất nhiều hơn. Thì là tầm khoảng mình mua là tầm khoảng 15 man. Thì là mình chơi game ấy thì cảm thấy rất là ổn. Chơi chơi PUBG này, chơi LOL này, chơi mấy trò đấy là không giật lag gì cả, chơi ok á. Mạng thì cũng bằng cùi thôi, mạng có 3C tháng khỏi NTT thôi. Đấy thì là trên là toàn bộ thông tin của bộ máy của mình. Về đánh giá qua thì mình không đánh giá gì cả, nói chung chơi ok lắm, làm về chơi bời thôi. Thì là các bạn có thể mua theo link mình để bên dưới nhé. Còn nếu mà thắc mắc gì về trong khi lắp đặt ấy thì có thể nhắn tin thẳng và trực tiếp vào Facebook của mình sẽ giúp. Anh em với nhau có gì đâu. Ok, chúc các bạn sắm được một bộ máy cây chơi ok nhá. Chơi game nhớ gọi mình nhá. Xin chào anh em.